buổi kỷ lục lượt xem đầu tiên của loạt phim, và độ nổi tiếng của nó đã tăng vọt. Chương trình đã thu hút hơn 943 chủ đề thịnh hành trên Internet, 142 chủ đề trên 2 bảng xếp hạng của Weibo, và tổng số người xem tăng vọt lên 11 tỷ. Từ những cuộc trò chuyện với khách mời đến những hoạt động thường nhật, mỗi phân đoạn đều gây được tiếng vang với người xem, biến nó trở thành chương trình giải trí nhẹ nhàng đột phá đầu tiên của năm. Bất ngờ lớn nhất của mùa này là sự lột xác của Vương Hạc Đệ từ một người từng làm chủ nhà trọ, trở thành người quản lý nhà trọ. Anh ấy muốn cuối cùng cũng trở thành ông chủ và ngẩng cao đầu, nhưng ngay từ đầu đã bị Chin Lan, Senjue và Su Ji Seng phỏng vấn ngược, khiến cả khán giả bật cười. Su Ji Seng liên tục hỏi dồn dập Vương Hạc Đệ những câu hỏi kiểu như ai là người phụ trách ở nhà sếp, khiến Vương Hạc Đệ hoàn toàn bối rối. Từ nhân viên cũ trở thành sếp, những lời bông đùa tự nhiên giữa hai người quen đã tạo nên những tràng cười chân thật, không hề dàn dựng. Chin Lan vẫn là trụ cột của nhà trọ, dịu dàng nhưng có trách nhiệm và được chọn làm quản gia trưởng. Đối mặt với thách thức khi khách tranh giành phòng có tầm nhìn ra biển, cô đã giải quyết xung đột chỉ bằng vài lời nói, nhận được lời khen ngợi về trí tuệ cảm xúc xuất sắc. Senjue trở về sau 7 năm, tràn đầy năng lượng, tỉ mỉ chăm chút từng chi tiết trong việc dọn giường và sắp xếp phòng khách. Việc tái ngộ với Vương Hạc Đệ sau một tập phim Vườn Sao Băng đã khiến người hâm mộ lâu năm xúc động rơi nước mắt. Bạch Lộc, khách mời trong tập đầu tiên, xuất hiện với vai trò khách hàng bí ẩn, sử dụng giọng nói giả để thử thách mọi người. Vừa mở miệng, Vương Hạc Đệ đã lập tức nhận ra trò hề của cô ta, tình bạn 5 năm của họ không thể nào che giấu được. Bạch Lộc lập tức liệt kê một loạt lỗi, máy sấy tóc, ấm đun nước và điều khiển từ xa đều bị mất. Sau khi phàn nàn, cô ấy còn ở lại giúp dọn dẹp. Tình bạn chân thành của họ thật đáng yêu, và cư dân mạng thốt lên rằng đây mới chính là tình bạn đích thực. Lễ khai mạc vô cùng sôi động, mọi người đều ngẫu hứng trình diễn một phiên bản mới của Vườn Sao Băng. Vương Hạc Đệ vào vai Sơn Cai, Thẩm Nguyệt vào vai Đạo Minh Tư, còn Tần Lan và Bạch Lộc cùng diễn chung, tạo nên một sự tương phản hài hước khiến mọi người cười nghiêng ngả và đập bàn. Nhà nghỉ đã kín phòng ngay trong ngày đầu tiên hoạt động, và đội ngũ nhân viên mới vào nghề đã bị choáng ngợp và gặp phải vô số vấn đề. Điện thoại không có người trả lời, tên khách bị quên, và việc phân phòng thì hỗn loạn. Thực tế điều hành doanh nghiệp này quá rõ ràng. Chin Lan đã có một màn giải cứu hoàn hảo, xin lỗi 3 lần trong vòng 5 phút để trấn an mọi người. Nhà bếp trở thành chiến trường khẩn cấp. Khi biết em bé bị dị ứng trứng và sữa, cô ấy lập tức thay đổi công thức để làm món ăn bổ sung, một cử chỉ ấm áp và an ủi. Vương Hạc Đệ mặc cả ở chợ, và Bạch Lộc đích thân mời cả nhóm ăn trưa. Trong phim Dear in 2026, cảnh Vương Hạc Đệ chiên cơm cho Bạch Lộc khiến mình ngọn lửa rung lên không ngừng. Nhưng nếu chúng ta bình tĩnh và suy nghĩ kỹ, liệu mọi chuyện có thực sự đơn giản chỉ là việc ăn quá nhiều đường hay không? So với chủ đề đang gây sốt gần đây về một cặp đôi nổi tiếng tranh cãi về việc ai làm việc nhà, sự tương phản của Vương Hạc Đệ, nói sẽ làm việc nhà nhưng thực sự làm, đã chạm đến những góc nhìn mới của giới trẻ hiện đại về các mối quan hệ thân mật. Điều chúng ta muốn không phải là hình tượng hoàn hảo trong phim thần tượng, mà là một thực tế không hoàn hảo nhưng vẫn đậm chất đời sống. Vậy câu hỏi đặt ra là, khi các chương trình tạp kỹ bắt đầu bán một mối quan hệ lãng mạn, thuần túy tình bạn giữa người quen và bạn bè, tại sao chúng ta lại trả tiền cho dịch vụ của họ? Thành thật mà nói, hiện nay có khá nhiều chương trình tạp kỹ có nhịp độ chậm, nhưng ngày càng ít trong số đó thực sự có thể giữ chân người xem. Lý do khiến Dear in 2026 trở nên nổi tiếng mùa này không phải vì kịch bản được dàn dựng công phu, mà là do sự căng thẳng giữa Vương Hái Đệ Nhất và Bạch Lộc. Hai người quen biết nhau 5 năm nhưng tương tác giữa họ vẫn y như thuở mới hẹn hò. Bản năng bảo vệ tiềm thức cộng 5 cách xưng hô khác nhau, sự yêu ái này thậm chí còn quyến rũ hơn cả lời tỏ tình trực tiếp. Nhìn kia, Vương Hà Đế đang nói chuyện với Tần Lan và Thẩm Việt về việc để Bạch Lộc rửa bát, nhưng khi Ngô Chấn Lâm thực sự nói rằng anh ấy sẽ rửa, nụ cười của anh ấy đông cứng lại và biểu cảm hoàn toàn mất kiểm soát. Phản ứng vô thức này còn cảm động hơn cả trăm lời, tôi sẽ bảo vệ cậu. Như các cô bạn gái của tôi thường nói, để kiểm tra xem một người đàn ông có đáng tin cậy hay không, bạn không chỉ nhìn vào những gì anh ta nói, mà còn cả phản ứng của anh ta khi lần đầu tiên bạn bè anh ta trêu chọc bạn. Điều ấn tượng hơn nữa là phản ứng của Bạch Lộc, cô ấy mặc váy ngắn và run rẩy vì gió lạnh, vậy mà vẫn quay phim Vương Hạc Đệ nấu ăn bằng điện thoại. Kiểu trêu đùa tinh nghịch này, kiểu được chăm sóc nhưng vẫn muốn giữ lại bằng chứng để trêu anh sau, thực sự là hình mẫu lý tưởng cho mối quan hệ giữa giới trẻ hiện đại. Không hề có thái độ kiểu cảm ơn anh bạn, giả tạo, thay vào đó, anh ta chỉ bướng bỉnh và nói rằng kỹ năng nấu ăn của mình chỉ ở mức trung bình, nhưng trong nháy mắt, anh ta đã ăn hết sạch bát cơm rang. Kiểu đối đáp qua lại đầy hấp dẫn này đưa ra một lối thoát dễ dàng nhưng lại không cho phép bạn nắm lấy, còn quyến rũ hơn cả một lời thú nhận trực tiếp. Nó giống như việc thoa son môi lì, bạn đang hướng đến cảm giác tự nhiên nhưng vẫn tinh tế. Đến thời điểm này, cảnh tượng nổi tiếng với 5 tựa đề không thể bị bỏ qua.
Từ người bạn lịch sự đến lu lẳng lơ, từ cô giáo Bạch Lộc kính trọng đến việc gọi cô bằng tên đầy đủ, Vương Hạc Đệ chuyển đổi giữa các cách xưng hô này rất mượt mà, giống như cách anh ấy nhanh chóng thay đổi tính cách của mình trong các tình huống xã giao khác nhau. Gọi ai đó là chị Lu trước mặt nhân viên là dấu hiệu của sự tôn trọng, trong khi gọi họ là Lu khi ở riêng tư lại là dấu hiệu của sự thân thiết và gần gũi. Cuối cùng, gọi họ bằng tên đầy đủ trở thành cách tiếp cận độc đáo và khác thường nhất, thể hiện hoàn hảo sự ám ảnh của thế hệ Z về việc được đối xử đặc biệt. Xét cho cùng, trong thời đại mà mọi người đều khá vụng về trong giao tiếp xã hội, được ai đó gọi bằng cách riêng tư là hình thức lãng mạn cao nhất. Việc biên tập biết cách sử dụng khoảng trống thật tuyệt vời biết bao, biến những khoảnh khắc ngọt ngào thành một lễ kỷ niệm hợp tác trên toàn quốc. Điều thú vị là kỹ thuật dựng phim của chương trình cho thấy rõ ràng họ hiểu được nghệ thuật sử dụng không gian âm, anh ta cứ liên tục thêm thắt chi tiết mà không đưa ra kết quả rõ ràng. Vương Hạc Đệ vừa xào cơm vừa ngân nga một bài hát, hâm nóng gà riêng hưởng những khoảnh khắc ngọt ngào này có phải cũng ngầm hé lộ một hình thức bù đắp cảm xúc ở giới trẻ hiện đại hay không? Khi các mối quan hệ ngoài đời thực ngày càng giống với các trò chơi ghép đôi tự động, những mối quan hệ mơ hồ giữa những người quen biết, kiểu như tôi quen bạn 5 năm rồi nhưng vẫn tò mò về bạn, thường xuất hiện trong các chương trình giải trí này đã trở nên hiếm hoi. Khả năng nhận ra ngay lập tức Bạch Lộc đang dùng máy đổi giọng nói của Vương Hạc Đệ không phải là một loại phép màu tình yêu nào đó mà là phản xạ tự nhiên được tích lũy trong suốt 5 năm quen biết nhau. Cảm giác chắc chắn được người khác chú ý còn an tâm hơn cả sự hồi hộp, phấn khích khi yêu. Giống như việc ta thà có một người bạn bình thường nhớ lượng đường trong trà sữa của mình hơn là một người lạ chỉ gửi 999 bông hồng. Hơn nữa, bạn có nhận thấy rằng sự phân bố quyền lực trong chương trình khá tinh tế không? Vương Hà Đế, với tư cách là quản lý nhà trọ, đáng lẽ phải là người ra lệnh, nhưng trước mặt Bạch Lộc, ông ta lại trở thành người hầu. Sự khác biệt giữa vẻ ngoài cứng rắn và sự dịu dàng bên trong, ở một mức độ nào đó đáp ứng những nhu cầu phức tạp của các cô gái trẻ về mối quan hệ cha con. Họ muốn được chăm sóc nhưng không muốn bị kiểm soát, họ khao khát sự an toàn nhưng cũng muốn duy trì sự độc lập của mình. Cũng giống như khi mua túi xách, chúng ta muốn chất lượng của các thương hiệu cao cấp nhưng lại không thích những logo quá nổi bật. Cuối cùng, chúng ta thường chọn những thiết kế độc đáo mà chỉ những người am hiểu mới có thể hiểu được. Điều đáng suy ngẫm hơn nữa là cách khán giả tham gia. Trước đây, xem các chương trình tạp kỹ chỉ đơn thuần là xem chương trình, nhưng giờ đây nó giống như việc góp tiền để tạo dựng một mối quan hệ lãng mạn. Chương trình đã tung ra những đoạn phim rời rạc và cư dân mạng đã ghép nối lại sự thật trong phần bình luận. Từ cách anh ta nhìn cô ấy, có vẻ hơi kỳ lạ, cho đến việc chắc chắn phải có điều gì đó đang xảy ra từ góc độ này, mọi người dường như đều đóng vai thám tử Sherlock Holmes. Quá trình sáng tạo hợp tác này biến việc chỉ đơn thuần xem thành một hình thức trao đổi xã hội. Ngày hôm sau, các cuộc thảo luận với đồng nghiệp không còn xoay quanh nội dung tập phim hôm qua nữa, mà là liệu bạn đã đề cập đến điểm đó hay chưa? Cũng giống như khi chúng ta xem Love Variety Show, mục đích không phải là để xem mọi người yêu nhau mà là để tìm kiếm những người cùng suy nghĩ với mình trong phần bình luận trực tuyến. Đừng nói rằng bạn quá coi trọng chuyện ghép đôi nữa, khoảnh khắc thu hút lẫn nhau ấy đã đủ quý giá rồi. Tất nhiên, một số người cho rằng kiểu xến mang tính công nghiệp này quá lộ liễu, nhưng nhìn từ một góc độ khác, nếu các chương trình giải trí thậm chí không muốn diễn xuất thì chúng thực sự không có tương lai. Ít nhất thì Dear in 2026 vẫn đang cố gắng hết sức để nắm bắt những biểu cảm chân thực nhỏ nhặt đó. Khi Vương Hạc Đảnh ghê thấy tên Bạch Lộc, mắt anh lập tức sáng lên. Sau khi Bạch Lộc được chăm sóc chu đáo, khóe miệng cô khẽ nhếch lên như muốn cười nhưng phải kìm nén. Những chi tiết nhỏ này, giống như nốt ruồi còn sót lại khi chỉnh sửa ảnh, là những dấu hiệu chống làm giả, chứng minh tính xác thực. Xét cho cùng, trong thời đại mà ngay cả trí tuệ nhân tạo cũng có thể viết thư tình, sự chân thành vụng về đã trở thành thứ xa xỉ đắt giá nhất. Cuối cùng, điều chúng ta theo đuổi không phải là Vương Hà Đế và Bạch Lộc mà là chính bản thân mình. Người tin chắc rằng 5 năm nữa tôi vẫn sẽ bị bạn thu hút. Trong thời đại xã hội hối hả ngày nay, nơi mà các mối quan hệ có thể được nhìn thấy cứ 3 ngày một lần, việc có một mối quan hệ có thể vượt qua thử thách của thời gian là hình thức lãng mạn cao cả nhất. Giống như câu nói của Chien Chong Su được trích dẫn ở cuối chương trình, mối quan hệ tốt nhất là mối quan hệ mà vợ, người yêu và bạn bè đều hòa hợp với nhau. Những phân đoạn trong chương trình giải trí này cho phép chúng ta thoáng cảm nhận được rằng mối quan hệ lý tưởng này thực sự tồn tại, vượt ra ngoài cuộc sống thường nhật của chúng ta. Vậy nên, lần tới nếu tôi nghe ai đó nói đừng quá coi trọng chuyện giao hàng, tôi có thể đáp lại đại loại như, nếu bạn coi trọng chuyện đó thì có sao chứ? Việc có thể tìm thấy những điểm tương đồng về cảm xúc của bản thân trong câu chuyện của người khác là một kỹ năng riêng biệt. Cuộc sống vốn đã đủ khó khăn rồi, nếu bạn có thể vui vẻ lướt điện thoại vào tối thứ Sáu thì ai quan tâm đến việc vị ngọt đó là tự nhiên hay nhân tạo chứ? Một nhóm người, vừa cãi vã vừa giúp đỡ nhau, sự ấm áp thường nhật của họ như nhảy ra khỏi màn hình. Ngay ngày đầu tiên hoạt động, nhóm nhà nghỉ đã thu về được 5.000 nhân dân tệ và mọi người đều reo hò phấn khởi. Không có doanh thu khổng lồ,
không có hình tượng hoàn hảo, chỉ có niềm vui chân thật của những người bình thường đang nỗ lực làm việc. Mùa này hoàn toàn từ bỏ sự cạnh tranh khốc liệt và các chỉ số KPI, tránh các xung đột dàn dựng, biên tập ác ý và những căng thẳng giả tạo. Chương trình tập trung vào việc đoàn tụ với bạn bè cũ và một lối sống thư thái, tối đa hóa sức mạnh chữa lành của một cuộc sống chậm rãi. Không có chuyện nói xấu sau lưng, không có những màn mở đầu gượng gạo, mọi người trò chuyện vui vẻ ngay từ khi gặp nhau và sẵn sàng giúp đỡ bất cứ khi nào có chuyện xảy ra. Sự tương tác xã hội tự nhiên này hoàn toàn phù hợp với giới trẻ hiện đại, vì vậy nó được mệnh danh là thuốc giảm đau điện tử dành cho người đi làm. Danh sách nhà tài trợ cũng ấn tượng không kém, với Alipay dẫn đầu một nhóm gồm 7 thương hiệu, chứng tỏ vị thế vững chắc của họ trên thị trường. Khán giả đã bình chọn nhiệt tình, chứng minh rằng các chương trình giải trí hay không dựa vào sự hào nhoáng mà dựa vào sự chân thành và tính gần gũi với đời sống. Từ những dặng dừa và bờ biển Đan Châu, Hải Nam đến cuộc sống thường nhật ấm cúng trong những ngôi nhà đá núi lửa, người dân cùng nhau thu hoạch hải sản, làm nông, nấu nướng và trò chuyện, biến những ngày bình dị thành những khung cảnh cảm động nhất. Đằng sau bầu không khí sống động ấy không phải là hiệu ứng sân khấu dàn dựng, mà là tình bạn chân thành giữa những người quen biết. Chương trình hướng đến việc rũ bỏ hào quang của người nổi tiếng và giao tiếp với mọi người như những người bình thường, thoải mái và chân thật, không có sự hào nhoáng giả tạo, không có sự ủy mị gượng ép, mỗi khoảnh khắc đều sống động và cảm động. Đây chính là điều mà một chương trình tạp kỹ có nhịp độ chậm nên có, sôi nổi, chữa lành, ấm áp và lôi cuốn. Dear In 2026 đã tái hiện tinh thần nguyên bản của các chương trình tạp kỹ chậm rãi một cách giản dị nhất. Trong cuộc sống hối hả hiện nay, chương trình mang đến cho mọi người sự đồng hành ấm áp và sự an ủi. Với các chương trình phát sóng hàng tuần và sự hào hứng không ngừng nghỉ, bữa tiệc giữa bạn bè này chắc chắn sẽ rất thành công.